हामी चाहिँ आफै हामी स्टुडेन्टहरु नै हैन वी हैव टु हुन्छ नि सहयोग धेरै सहयोग क्या अब चाहिँ हामी टोलरेट गर्न सक्दैनौँ अब चाहिँ हामी जाने नै हो हैन अब हामी चाहिँ सडकमा उत्रिने नै हो वी आर नट टोलरेटिङ योर करप्सन वी आर नट टोलरेटिङ योर के भन्छ अथोरिटी मिसयुज गरेको है हामी चाहिँ आफै हामी स्टुडेन्ट Xin chào mừng quý khán giả đã quay trở lại với chương trình. Kính thưa quý khán giả, tôi là Phú Lâm. Phú Lâm rất hân hạnh được trò chuyện cùng quý khán giả. Nepal trước cơn giận dữ của thế hệ trẻ. Hôm nay, tôi và quý khán giả sẽ cùng nhau bóc tách những nguyên nhân sâu xa, cốt lõi dẫn đến cuộc biểu tình vài ngày trước đây tại Nepal với một góc nhìn khác thật khách quan. Khởi đầu của một cơn bão chính trị. Nepal, quốc gia nằm giữa hai cường quốc châu Á là Trung Quốc và Ấn Độ, đang trải qua một trong những thời kỳ bất ổn chính trị nghiêm trọng nhất trong nhiều thập kỷ. Những hình ảnh từ thủ đô Kathmandu cho thấy hàng ngàn người dân, chủ yếu là thanh niên thuộc thế hệ Gen Z, đã xuống đường biểu tình phản đối chính phủ. Họ không chỉ yêu cầu thủ tướng từ chức, mà còn đòi hỏi sự minh bạch, công lý và chấm dứt tình trạng tham nhũng kéo dài. Cuộc biểu tình bắt đầu như một phản ứng đối với lệnh cấm đột ngột các nền tảng mạng xã hội như Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter và YouTube. Tuy nhiên, chỉ trong vòng vài giờ, nó đã biến thành một cuộc nổi dậy quy mô lớn lan rộng khắp các tỉnh thành. Những tiếng hô vang chúng tôi bị xem thường và bị đàn áp. Bạo lực leo thang khi chính quyền mất kiểm soát. Tình hình tại hiện trường nhanh chóng vượt khỏi tầm kiểm soát. Cảnh sát đã triển khai thêm binh sĩ, sử dụng hơi cay, đạn cao su và vòi rồng để trấn áp người biểu tình. Tuy nhiên, sự phản kháng không hề suy giảm. Người dân ném đá, chai nước và thậm chí cả cành cây vào lực lượng an ninh. Những hình ảnh đau lòng về một em bé 12 tuổi bị bắn vào đầu đã khiến dư luận quốc tế bàng hoàng. Theo thống kê ban đầu, ít nhất 22 người đã thiệt mạng, hàng trăm người bị thương. Các bệnh viện tại Kathmandu rơi vào tình trạng quá tải, xe cứu thương không đủ, nguồn lực y tế cạn kiệt. Trong khi đó, chính phủ vẫn giữ thái độ im lặng, khiến người dân càng thêm phẫn nộ. Một người biểu tình chia sẻ, tôi đã chứng kiến hơn 15 người bị bắn chết. Một người biểu tình chia sẻ, tôi đã chứng kiến hơn 15 người bị bắn chết. Họ giết cả trẻ em mặc đồng phục học sinh. Chính phủ này không quan tâm đến chúng tôi. Đã đến lúc chúng tôi phải xuống đường, đội mũ bảo hiểm, đeo khẩu trang và đối đầu với chính quyền. Quốc hội bị đốt, nhà bộ trưởng bị phóng hỏa. Sự giận dữ của người dân không chỉ dừng lại ở các cuộc tuần hành. Họ đã đốt lốp xe ngay trước tòa nhà quốc hội, phóng hỏa nhà riêng của các bộ trưởng tại khu Rabati Lilipur. Những hành động này, dù cực đoan, phản ánh mức độ tuyệt vọng và mất niềm tin vào hệ thống chính trị hiện tại. Bộ trưởng Nội vụ đã từ chức vào ngày 8 tháng 9, tiếp sau đó là hàng loạt bộ trưởng khác. Tuy nhiên, những động thái này không đủ để xoa dịu cơn giận dữ đang lan rộng. Người biểu tình tiếp tục vây quanh khu vực quốc hội, yêu cầu Thủ tướng Oli từ chức, cáo buộc ông và chính phủ của ông đã để tham nhũng hoành hành và làm gia tăng bất bình đẳng xã hội. Giọt nước tràn ly. Lệnh cấm các nền tảng mạng xã hội được xem là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến cuộc biểu tình. Nhưng thực chất, đó chỉ là giọt nước tràn ly. Trong nhiều năm qua, người dân Nepal đã sống trong một môi trường chính trị đầy bất ổn, với các chính phủ thay đổi liên tục, các cuộc tranh giành quyền lực giữa các đảng phái và tình trạng tham nhũng tràn lan. Gen Z, thế hệ sinh ra trong thời kỳ hậu chiến và lớn lên cùng công nghệ, không còn chấp nhận sự im lặng. Họ sử dụng mạng xã hội như công cụ để kết nối, chia sẻ và tổ chức. Việc chính phủ cấm các nền tảng này không chỉ là hành động kiểm duyệt, mà còn là sự phủ nhận quyền tự do ngôn luận, quyền tiếp cận thông tin và quyền biểu đạt chính kiến. Phân tích nguyên nhân cốt lõi sự đứt gãy giữa thế hệ và thể chế. Cuộc biểu tình tại Nepal không đơn thuần là phản ứng tức thời. Cuộc biểu tình tại Nepal không đơn thuần là phản ứng tức thời. Nó là kết quả của một quá trình tích tụ lâu dài. Trong đó có 3 nguyên nhân cốt lõi. Mất niềm tin vào thể chế chính trị, người dân, đặc biệt là giới trẻ, không còn tin vào khả năng cải cách của chính phủ. Họ cho rằng các lãnh đạo chỉ phục vụ lợi ích cá nhân, không đại diện cho tiếng nói của dân chúng. Tham nhũng và bất bình đẳng. Nepal là một trong những quốc gia có chỉ số tham nhũng cao tại Nam Á. Sự phân hóa giàu nghèo ngày càng rõ rệt. Trong khi tầng lớp trung lưu và người nghèo không được tiếp cận các dịch vụ cơ bản như y tế, giáo dục và việc làm.
चाहिँ रोकिनु पर्यो अहिलेसम्म त हामीले Xung đột thế hệ Gen Z là thế hệ toàn cầu hóa, có tư duy phản biện, tiếp cận thông tin nhanh chóng. Họ không chấp nhận sự bảo thủ, trì trệ của các thế hệ lãnh đạo cũ. Cuộc biểu tình là cách họ thể hiện nổi dậy của Gen Z tại Nepal không phải là hiện tượng đơn lẻ. Nó phản ánh xu hướng toàn cầu, nơi thế hệ trẻ đang lên tiếng mạnh mẽ về các vấn đề xã hội, môi trường và chính trị. Từ Chile đến Hồng Kông, từ Iran đến Myanmar, giới trẻ đang trở thành lực lượng tiên phong trong các phong trào dân chủ. Nepal, với dân số hơn 30 triệu người, đang đứng trước ngã rẽ lịch sử. Nếu chính phủ không lắng nghe, không cải cách, thì sự bất ổn sẽ tiếp tục kéo dài. Ngược lại, nếu biết tận dụng năng lượng của thế hệ trẻ, Nepal có thể bước vào một thời kỳ mới, nơi dân chủ, minh bạch và công bằng trở thành nền tảng phát triển. Nepal trước ngã rẽ lịch sử. Phân tích chính trị sâu hơn, hệ thống cũ và khát vọng mới. Nepal từng là một vương quốc Hindu duy nhất trên thế giới, nhưng sau cuộc cách mạng năm 2006, chế độ quân chủ bị bãi bỏ. 2006, chế độ quân chủ bị bãi bỏ, mở đường cho nền Cộng hòa Dân chủ. Tuy nhiên, quá trình chuyển đổi sang dân chủ không hề suôn sẻ. Các đảng phái chính trị như Đảng Cộng sản Nepal, Đảng Quốc đại Nepal và Đảng Maoist đã liên tục tranh giành quyền lực, dẫn đến tình trạng chính phủ thay đổi chóng mặt, đôi khi chỉ tồn tại vài tháng. Trong bối cảnh đó, người dân đặc biệt là thế hệ trẻ cảm thấy bị bỏ rơi. Họ không thấy mình được đại diện trong các chính sách quốc gia. Hệ thống chính trị bị chi phối bởi các nhóm lợi ích, các gia đình chính trị lâu đời và những nhân vật bảo thủ không có khả năng thích ứng với thời đại số. Cuộc biểu tình lần này là sự phản kháng trực tiếp đối với mô hình chính trị lỗi thời. Gen Z không chỉ đòi hỏi sự minh bạch, mà còn muốn tái cấu trúc toàn bộ hệ thống. Họ không muốn những cải cách nửa vời, mà là một cuộc đại tu thể chế. Phản ứng quốc tế, thế giới nhìn Nepal như thế nào? Các tổ chức quốc tế như Liên Hợp Quốc, Human Rights Watch và Amnesty International đã lên tiếng bày tỏ quan ngại về tình trạng bạo lực tại Nepal. Trong một tuyên bố chung, họ kêu gọi chính phủ Nepal kiềm chế sử dụng vũ lực quá mức và tôn trọng quyền biểu đạt của người dân. Ấn Độ, quốc gia có ảnh hưởng lớn đến Nepal, đã phát đi tín hiệu thận trọng. Bộ Ngoại giao Ấn Độ kêu gọi ổn định chính trị và đối thoại hòa bình. Trong khi đó, Trung Quốc giữ thái độ im lặng, nhưng các nhà phân tích cho rằng Bắc Kinh đang theo dõi sát sao tình hình, do Nepal là một phần quan trọng trong sáng kiến vành đai và con đường BRI. Hoa Kỳ và Liên minh châu Âu đã lên án việc sử dụng bạo lực đối với người biểu tình, đồng thời kêu gọi chính phủ Nepal tôn trọng các nguyên tắc dân chủ. Một số nghị sĩ Mỹ còn đề xuất xem xét lại các khoản viện trợ nếu tình trạng vi phạm nhân quyền tiếp diễn. Vai trò của truyền thông từ kiểm duyệt đến phản kháng. Truyền thông đóng vai trò trung tâm trong cuộc khủng hoảng này. Khi chính phủ ban hành lệnh cấm các nền tảng mạng xã hội, họ không chỉ ngăn chặn thông tin, mà còn kích hoạt làn sóng phản kháng. Gen Z, vốn sống trong môi trường số, coi mạng xã hội là không gian biểu đạt, kết nối và tổ chức. Việc cấm đoán bị xem là hành động bịt miệng dân chúng. Trong khi các kênh truyền hình quốc gia bị kiểm soát, thì các livestream trên TikTok, Instagram và YouTube lại trở thành nguồn tin chính. Những video ghi lại cảnh đụng độ, tiếng khóc của người dân và hình ảnh trẻ em bị thương đã lan truyền khắp thế giới, tạo ra áp lực quốc tế đối với chính phủ Nepal. Báo chí độc lập trong nước như Katipur, Sitopati và The Himalayan Times đã cố gắng đưa tin trung thực, nhưng cũng đối mặt với xét, cho thấy mức độ kiểm soát thông tin ngày càng nghiêm trọng. Dự báo tương lai, Nepal sẽ đi về đâu? Nepal đang đứng trước ngã rẽ lịch sử. Có 3 kịch bản có thể xảy ra. Cải cách thể chế. Nếu chính phủ lắng nghe tiếng nói của người dân, đặc biệt là giới trẻ, và tiến hành cải cách thể chế, bao gồm minh bạch hóa ngân sách, cải tổ hệ thống tư pháp và đảm bảo quyền tự do ngôn luận, thì Nepal có thể bước vào một thời kỳ dân chủ thực chất. Đây là kịch bản lý tưởng, nhưng đòi hỏi sự dũng cảm chính trị và cam kết lâu dài. Trấn áp và thoái lui. Nếu chính phủ chọn con đường trấn áp, sử dụng quân đội để kiểm soát biểu tình, thì Nepal có thể rơi vào vòng xoáy bạo lực và bất ổn kéo dài. Điều này sẽ làm suy giảm niềm tin quốc tế, ảnh hưởng đến đầu tư, du lịch và viện trợ.
thỏa hiệp và chuyển giao quyền lực. Một kịch bản trung gian là chính phủ đàm phán với các nhóm biểu tình, đưa ra lộ trình cải cách và có thể chuyển giao quyền lực cho một chính phủ lâm thời. Đây là cách để xoa dịu tình hình, nhưng vẫn tiềm ẩn nguy cơ tái diễn nếu không có cải cách thực chất. Gen Z và vai trò lịch sử. Điều đặc biệt trong cuộc biểu tình lần này là vai trò của Gen Z. Họ không chỉ là người tham gia, mà là người lãnh đạo. Họ tổ chức qua mạng xã hội, chia sẻ thông tin và tạo ra áp lực chính trị. Đây là thế hệ đầu tiên tại Nepal có khả năng thay đổi cục diện chính trị bằng công nghệ và tư duy toàn cầu. Một nhà phân tích chính trị tại Kathmandu nhận định Gen Z không giống các thế hệ trước. Họ không sợ hãi, không bị ràng buộc bởi truyền thống và có khả năng kết nối quốc tế. Lực lượng có thể định hình tương lai Nepal. Kết luận: Nepal, một quốc gia đang thức tỉnh. Cuộc biểu tình tại Nepal không chỉ là sự kiện chính trị, mà là dấu hiệu của một quốc gia đang thức tỉnh. Người dân, đặc biệt là giới trẻ, đang đòi hỏi một Nepal mới, nơi công lý, minh bạch và dân chủ không chỉ là khẩu hiệu, mà là hiện thực. Tình hình vẫn đang diễn biến phức tạp, nhưng một điều đã rõ: Nepal không còn là quốc gia im lặng. Tiếng nói của người dân đã vang lên, và thế giới đang lắng nghe. Phần 2. Khủng hoảng chính trị và sự thức tỉnh của thế hệ trẻ Nepal. Đám đông phẫn nộ khi tiếng nói bị bóp nghẹt. Từ sáng sớm ngày 4 tháng 9, thủ đô Kathmandu đã chứng kiến sự gia tăng nhanh chóng của các nhóm biểu tình. Họ không chỉ tụ tập quanh tòa nhà quốc hội, mà còn tràn ra các tuyến phố chính, hô vang khẩu hiệu đòi công lý, minh bạch và cải cách thể chế. Hô vang khẩu hiệu đòi công lý, minh bạch và cải cách thể chế. Đa phần người biểu tình là thanh niên thuộc thế hệ Gen Z, những người lần đầu tiên rời khỏi thế giới mạng để bước ra đường phố, đối mặt trực tiếp với chính quyền. Họ không còn tin vào những lời hứa suông. Họ muốn một thủ tướng được bầu trực tiếp, không phải thông qua các thỏa thuận chính trị hậu trường. Họ muốn chấm dứt tình trạng Nepal Babi, thuật ngữ chỉ những đặc quyền chính trị được truyền từ đời này sang đời khác trong các gia đình quyền lực. Tòa nhà quốc hội bị phóng hỏa, biểu tượng của sự sụp đổ. Cuộc biểu tình nhanh chóng leo thang thành bạo lực. Người biểu tình đã đột nhập và phóng hỏa tòa nhà quốc hội Nepal. Một hành động mang tính biểu tượng, thể hiện sự sụp đổ niềm tin vào thể chế hiện tại. Vài giờ sau, Thủ tướng Kebesama Oli buộc phải tuyên bố từ chức sau khi văn phòng của ông bị xông vào và nhà riêng tại Bangkok bị thiêu rụi. Tại Singhanaba, nơi đặt các bộ nhà bị phóng hỏa bất chấp lệnh giới nghiêm, cảnh sát không thể kiểm soát tình hình và quân đội được triển khai khẩn cấp. Tuy nhiên, thay vì làm dịu tình hình, sự hiện diện của quân đội càng khiến người dân thêm phẫn nộ. Lệnh cấm mạng xã hội dọc nước tràn ly. Lệnh cấm 26 nền tảng mạng xã hội, bao gồm Facebook, Instagram, WhatsApp, YouTube và X, được ban hành vào sáng ngày 4 tháng 9. Theo chính phủ, lý do chính thức là các nền tảng này chưa đăng ký với Bộ Thông tin và Truyền thông, vi phạm quy định về quản lý nội dung, chống tin giả và ngôn từ thù địch. Tuy nhiên, người dân không tin vào lời giải thích này. Họ cho rằng đây là hành động kiểm duyệt, nhằm ngăn chặn các cáo buộc tham nhũng và lạm quyền đang lan truyền trên mạng. Đáng chú ý, TikTok, ứng dụng thuộc sở hữu của Trung Quốc, đã hoàn tất việc đăng ký và vẫn hoạt động bình thường, khiến dư luận đặt câu hỏi về sự thiên vị và động cơ chính trị phía sau lệnh cấm. Gen Z từ im lặng đến hành động. Đối với thế hệ trẻ Nepal, mạng xã hội không chỉ là công cụ giải trí, mà là không gian sống. Họ dùng Instagram để liên lạc, Facebook để kinh doanh, YouTube để học tập, và WhatsApp để tổ chức các hoạt động cộng đồng. Việc cấm đoán các nền tảng này không chỉ ảnh hưởng đến đời sống cá nhân, mà còn gây thiệt hại nghiêm trọng cho hàng triệu doanh nghiệp nhỏ. Một người biểu tình chia sẻ, chúng tôi kinh doanh qua Facebook. Nếu bị đóng, chúng tôi mất khách hàng, mất thu nhập. Chính phủ không hiểu rằng mạng xã hội là sinh kế của chúng tôi. Lệnh cấm đã khiến Gen Z nhận ra rằng họ không thể tiếp tục im lặng. Họ phải lên tiếng, phải xuống đường, phải đối đầu với hệ thống đã xem thường họ quá lâu. Tham nhũng. Mặc dù truyền thông quốc tế tập trung vào lệnh cấm mạng xã hội như nguyên nhân chính của cuộc biểu tình, nhưng thực tế, cơn giận dữ đã tích tụ từ lâu. Nepal đã trải qua hơn 2 thập kỷ bất ổn chính trị, với hàng loạt chính phủ ngắn hạn, các vụ bê bối tham nhũng và sự lạm dụng quyền lực của các đảng phái. Ba đảng lớn, Đảng Cộng sản Nepal,
Đảng Dân tộc Cực đoan và Đảng Quốc dân Nepal bị cáo buộc đã âm thầm duy trì một hệ thống nô lệ hiện đại. Trong đó, giới trẻ bị bóc lột, bị bán ra nước ngoài dưới danh nghĩa lao động xuất khẩu, trong khi các quan chức cấp cao hưởng đặc quyền và miễn trách nhiệm. Chính phủ liên bang do Đảng Cộng sản Maoist Nepal lãnh đạo cũng bị chỉ trích vì giữ im lặng trước các vi phạm nhân quyền. Sự im lặng này được xem là đồng lõa, khiến người dân mất niềm tin hoàn toàn vào thể chế. Phân tích chính trị, khủng hoảng niềm tin và yêu cầu cải cách. Cuộc biểu tình không chỉ là phản ứng tức thời, mà là lời gọi cải cách toàn diện. Người dân muốn bầu cử trực tiếp thủ tướng, thay vì thông qua nghị viện bị chi phối bởi các nhóm lợi ích. Minh bạch hóa ngân sách và tài sản của quan chức. Cải tổ hệ thống tư pháp để đảm bảo công lý cho nạn nhân của bạo lực chính trị. Bảo vệ quyền tự do ngôn luận và quyền truy cập thông tin. Đây là những yêu cầu không dễ thực hiện, nhưng nếu bị phớt lờ, Nepal sẽ tiếp tục rơi vào vòng xoáy bất ổn. Nepal trong mắt quốc tế, áp lực ngày càng lớn. Các tổ chức quốc tế đã lên tiếng yêu cầu chính phủ Nepal tôn trọng quyền biểu đạt và chấm dứt bạo lực. Liên Hợp Quốc kêu gọi đối thoại hòa bình. Human Rights Watch yêu cầu điều tra độc lập về các vụ chết người ngày 8 tháng 9. Hoa Kỳ và EU cảnh báo sẽ xem xét lại các khoản viện trợ nếu tình trạng vi phạm nhân quyền tiếp diễn. Nepal vốn phụ thuộc vào viện trợ quốc tế và kiều hối, không thể phớt lờ áp lực này. Tuy nhiên, nếu chính phủ tiếp tục trấn áp, họ sẽ đối mặt với sự cô lập về ngoại giao và suy giảm uy tín trên trường quốc tế. Kết luận phần 2, một thế hệ đang định hình lịch sử. Cuộc biểu tình tại Nepal là minh chứng cho sự thức tỉnh của thế hệ trẻ. Họ không còn chấp nhận vai trò thụ động. Họ muốn thay đổi, muốn cải cách và sẵn sàng đối đầu với hệ thống cũ. Tòa nhà Quốc hội bị thiêu rụi không chỉ là sự kiện vật lý, mà là biểu tượng của sự sụp đổ niềm tin. Lệnh cấm mạng xã hội không chỉ là quyết định hành chính, mà là chất xúc tác cho một cuộc cách mạng dân chủ. Nepal đang bước vào thời kỳ chuyển mình. Và Gen Z, thế hệ từng bị xem là chỉ biết sống ảo, đang chứng minh rằng họ có thể thay đổi cả một quốc gia. Phần 3. Tham nhũng hệ thống và khủng hoảng niềm tin tại Nepal. Thắng và khủng hoảng niềm tin tại Nepal. Tham nhũng từ hiện tượng đến bản chất hệ thống. Nepal không chỉ đang đối mặt với những vụ tham nhũng đơn lẻ, mà là một hệ thống tham nhũng ăn sâu vào mọi cấp độ chính quyền, từ địa phương đến trung ương. Người dân không còn cảm thấy ngạc nhiên trước các bê bối tài chính, mà thay vào đó là sự mệt mỏi, chán nản và mất niềm tin. Đối với thế hệ trẻ, đặc biệt là Gen Z, tham nhũng không chỉ là hành vi sai trái, mà là biểu tượng của một hệ thống chính trị đã lỗi thời và không còn đại diện cho lợi ích của người dân. Họ không chỉ muốn thay đổi cá nhân lãnh đạo, mà muốn thay đổi toàn bộ cấu trúc quyền lực. Họ kêu gọi một thế hệ chính trị gia mới, có học thức, có đạo đức và thực sự phục vụ đất nước. Họ muốn một Nepal nơi mọi người đều có cơ hội tiếp cận giáo dục, y tế và việc làm, không bị cản trở bởi các mối quan hệ thân hữu hay đặc quyền gia đình. Trong bối cảnh truyền thông truyền thống bị kiểm soát, mạng xã hội đã trở thành công cụ duy nhất để người dân Nepal chia sẻ thông tin, tổ chức phong trào và phơi bày sự thật. Những hình ảnh về các biệt thự xa hoa của quan chức, các chuyến du lịch sang trọng của con cái họ và các hợp đồng mờ ám đã được lan truyền rộng rãi, khiến người dân phẫn nộ. Chính phủ, thay vì đối thoại, lại chọn cách cấm mạng xã hội, một hành động bị xem là bịt miệng dân chúng. Nhưng chính hành động đó đã kích hoạt làn sóng phản kháng chưa từng có. Gen Z, thế hệ từng bị xem là thụ động, đã đứng lên, không chỉ để bảo vệ quyền truy cập thông tin, mà để đòi lại quyền làm chủ đất nước. Những cái chết không thể bị lãng quên. Ngày 8 và 9 tháng 9 đã trở thành những ngày đen tối trong lịch sử hiện đại của Nepal. Ít nhất 19 người thiệt mạng trong các cuộc đụng độ, bao gồm cả trẻ em và sinh viên. Những cái chết này không thể bị xóa nhòa. Những cái chết này không thể bị xóa nhòa bằng các tuyên bố từ chức hay lời xin lỗi muộn màng. Đối với người dân, đặc biệt là giới trẻ, đó là bằng chứng cho thấy chính quyền đã thất bại trong việc bảo vệ công dân. Việc chính phủ mở lại mạng xã hội sau các vụ chết người không được xem là hành động thiện chí, mà là sự né tránh trách nhiệm. Người dân không chỉ muốn truy cứu trách nhiệm hình sự, mà còn muốn thay đổi toàn bộ cách vận hành của nhà nước. Bê bối sân bay Pokhara, biểu tượng của thất thoát và lạm quyền.
Một trong những vụ tham nhũng gây chấn động nhất là bê bối liên quan đến dự án sân bay quốc tế Pokhara. Theo điều tra của Quốc hội, ít nhất 71 triệu USD, khoản vay từ ngân hàng Exim Trung Quốc, đã bị rút ra không rõ lý do. Thay vì được đầu tư vào cơ sở hạ tầng, số tiền này bị phân tán qua mạng lưới các chính trị gia, quan chức và nhà thầu. Cuộc điều tra đề xuất truy cứu trách nhiệm hình nhưng chỉ các thành viên đối lập bị xử lý, trong khi các nhân vật thân chính phủ vẫn bình an vô sự. Điều này càng làm dấy lên nghi ngờ về tính công bằng và minh bạch trong hệ thống tư pháp Nepal. Giấy tờ giả và nạn buôn người trá hình. Một vụ việc khác gây phẫn nộ là việc hàng ngàn thanh niên Nepal bị yêu cầu nộp tiền để được cấp giấy tờ giả mạo, ghi rằng họ là người tị nạn Bhutan. Những giấy tờ này giúp họ xin việc ở nước ngoài, nhưng đồng thời cũng khiến họ trở thành nạn nhân của các đường dây buôn người trá hình. Quyền tị nạn vốn chỉ dành cho cộng đồng người Nepal từng bị trục xuất khỏi Bhutan, nhưng đã bị lợi dụng để trục lợi. Điều tra cho thấy các chính trị gia từ nhiều đảng lớn đều có liên quan, nhưng một lần nữa, chỉ những người thuộc phe đối lập bị truy cứu. Đây là minh chứng rõ ràng cho sự thiên vị chính trị và sự mục ruỗng của hệ thống pháp luật. Khủng hoảng dịch vụ công, giáo dục và y tế trong tình trạng kiệt quệ. Giáo dục và y tế trong tình trạng kiệt quệ. Trong khi các quan chức sống xa hoa, thì bệnh viện công và trường học tại Nepal đang chật vật để duy trì hoạt động. Nhiều cơ sở y tế thiếu thuốc men, thiết bị và nhân lực. Trường học thì xuống cấp, giáo viên bị nợ lương, học sinh phải học trong điều kiện tồi tệ. Trong lĩnh vực nông nghiệp, vốn là trụ cột của nền kinh tế, nông dân phải đối mặt với tình trạng thiếu phân bón, giá cả tăng cao và mùa vụ thất bát. Chính phủ không có chính sách hỗ trợ hiệu quả, khiến người dân càng thêm khốn khó. Thất nghiệp và làn sóng di cư của giới trẻ. Theo khảo sát của Văn phòng Thống kê Quốc gia Nepal, tỷ lệ thất nghiệp năm 2024 là 12,6%, con số cao nhất trong vòng một thập kỷ. Tuy nhiên, con số này chưa phản ánh đầy đủ thực tế, vì phần lớn người dân làm việc trong nền kinh tế phi chính thức, không có hợp đồng lao động. Chính thức, không có hợp đồng lao động. Giới trẻ, đặc biệt là Gen Z, đang rơi vào tình trạng thất nghiệp có học thức. Họ có bằng cấp, có kỹ năng, nhưng không có cơ hội. Nhiều người phải rời bỏ đất nước để làm việc tại các quốc gia vùng vịnh và Malaysia, chấp nhận điều kiện lao động khắc nghiệt để nuôi sống gia đình. Gen Z và nền kinh tế sáng tạo bị bóp nghẹt. Gen Z tại Nepal không chỉ là người tiêu dùng công nghệ, mà là người sáng tạo nội dung, người kinh doanh trực tuyến, người tổ chức cộng đồng. Họ dựa vào mạng xã hội để kiếm sống, để học tập, để kết nối. Việc cấm mạng xã hội không chỉ là hành động kiểm duyệt, mà là đòn giáng vào nền kinh tế sáng tạo non trẻ của Nepal. Đối với Gen Z, mạng xã hội là không gian sống, là nơi họ thể hiện bản thân, xây dựng sự nghiệp và tạo ra giá trị. Khi không gian đó bị đóng lại, Nepal đang chứng kiến một cuộc khủng hoảng niềm tin sâu sắc. Người dân không còn tin vào chính phủ, vào hệ thống pháp luật, vào các đảng phái chính trị. Gen Z, thế hệ từng bị xem là thụ động, đang chứng minh rằng họ không chỉ là nạn nhân, mà là lực lượng tái thiết. Họ không đòi hỏi đặc quyền, mà đòi hỏi công lý. Họ không muốn lật đổ mà muốn cải cách. Họ không chống lại đất nước, mà đang cố gắng cứu lấy nó. Phần 4. Nepal trước ngã rẽ lịch sử hồi kết của một cuộc thức tỉnh. Di cư và giấc mơ bị bỏ lại. Nepal, quốc gia nằm giữa hai cường quốc châu Á, đang chứng kiến làn sóng di cư chưa từng có. Theo dữ liệu chính phủ, hơn 741.000 thanh niên đã rời khỏi đất nước chỉ trong năm ngoái, chủ yếu tìm việc làm trong lĩnh vực xây dựng và nông nghiệp tại Ấn Độ. Malaysia, Qatar và các quốc gia vùng vịnh. Đây không chỉ là con số thống kê, mà là biểu tượng của một thế hệ mất niềm tin vào khả năng phát triển trong nước. Dân chủ, vốn được kỳ vọng sẽ mang lại cơ hội và công bằng, lại trở thành một khái niệm xa vời đối với nhiều người trẻ. Họ không thấy mình được đại diện trong các chính sách. Họ không thấy tương lai trong một hệ thống chính trị mà quyền lực luân chuyển giữa một nhóm nhỏ các gia đình tinh hoa. Giới tinh hoa và sự phẫn nộ ngày càng lớn. Cơn giận dữ của người biểu tình không chỉ nhắm vào chính phủ, mà còn vào toàn bộ tầng lớp tinh hoa chính trị. Hình ảnh con cái của các lãnh đạo quyền lực khoe xe sang, quần áo hàng hiệu và cuộc sống xa hoa đã lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội. Đối với Zanzibar, Nepal,
một trong những nhóm tổ chức biểu tình. Đây là minh chứng rõ ràng cho sự bất công và thiên vị. Gia đình cựu thủ tướng SR Bahadur trở thành tâm điểm chỉ trích. Con trai và con dâu, ông bị xem là biểu tượng của đặc quyền, trong khi hàng triệu thanh niên Nepal phải vật lộn với chi phí sinh hoạt và cơ hội việc làm hạn chế. Sự tương phản này đã thổi bùng ngọn lửa phản kháng trong lòng giới trẻ. Trò chơi quyền lực và vòng luân chuyển lãnh đạo. Kể từ khi hiến pháp mới được ban hành năm 2015, chỉ 3 lãnh đạo Kabesama Oli, Buddha Kamandahan Rachanda và SR Bahadur thay phiên nhau lãnh đạo chính phủ. Thời gian tại vị của mỗi người thường ngắn, chỉ 1 hoặc 2 năm, khiến chính sách quốc gia thiếu tính ổn định và liên tục. Đối với nhiều thanh niên Nepal, đây không phải là dân chủ, mà là một trò chơi quyền lực. Một hệ thống được thiết kế để phục vụ lợi ích của các chính trị gia và gia đình họ, trong khi người dân bình thường bị bỏ lại phía sau của các chính trị gia và gia đình họ, trong khi người dân bình thường bị bỏ lại phía sau. Việc Kabesama Oli bị lật đổ chỉ hơn 1 năm sau khi nhậm chức lần thứ 3 là minh chứng cho sự bất ổn chính trị kéo dài. Sân bay đóng cửa, biểu tượng của sự tê liệt quốc gia. Sân bay quốc tế Tribhuvan ở Kathmandu, cửa ngõ chính của Nepal với thế giới, đã bị đóng hoàn toàn sau khi các cuộc biểu tình leo thang. Khói hơi cây xuất hiện gần sân bay khi chính quyền cố gắng giải tán người biểu tình. Gần 700 hành khách Ấn Độ bị mắc kẹt, các chuyến bay bị hủy, và tình trạng hỗn loạn lan rộng. Một hành khách chia sẻ, tôi đang có mặt tại sân bay quốc tế Nepal, dự định lên chuyến bay Indigo đi Delhi lúc 14 giờ. Nhưng sân bay đóng cửa, khói bốc lên khắp nơi. Tôi không thể ra ngoài, không thể bay, không thể làm gì. Sự tê liệt của sân bay không chỉ là gián đoạn giao thông, mà là biểu tượng cho sự tê liệt của cả quốc gia, nơi chính quyền không thể kiểm soát tình hình, và người dân không còn tin vào thể chế. Phản ứng từ Ấn Độ và quốc tế. Ấn Độ, quốc gia có biên giới dài với Nepal, đã theo dõi sát tình hình. Chính phủ ban hành cảnh báo tại biên giới, yêu cầu công dân tạm trú và tránh ra đường. Thủ tướng Narendra Modi chủ trì cuộc họp khẩn cấp của Ủy ban Nội các về an ninh để thảo luận các diễn biến. Các hãng hàng không như Indigo và India hủy toàn bộ chuyến bay đến Nepal. Truyền thông quốc tế đưa tin dày đặc, mô tả đây là một trong những cuộc khủng hoảng chính trị nghiêm trọng nhất tại Nam Á trong thập kỷ qua. Kêu gọi hòa bình và bước chuyển mới. Vào cuối ngày 9 tháng 9, Tổng tư lệnh quân đội Nepal, tướng Ashok Jaisingham, phát biểu trước quốc dân, kêu gọi đàm phán với người biểu tình. Ngày hôm sau, tình hình tại Kathmandu bắt đầu lắng xuống. Quân đội được triển khai khắp thủ đô. Các nhóm Gen Z tuyên bố dừng các hành vi phá hoại, nhấn mạnh rằng phong trào đã bị một số kẻ cơ hội lợi dụng. Họ khẳng định mục tiêu của mình là cải cách, không phải hỗn loạn. Tương lai chính trị, chính phủ đoàn kết hay hỗn loạn kéo dài. Cuộc khủng hoảng chưa từng có này để lại một dấu hỏi lớn về tương lai chính trị của Nepal. Các chuyên gia cảnh báo rằng nếu không có thỏa thuận thành lập chính phủ đoàn kết quốc gia, Nepal sẽ tiếp tục rơi vào tình trạng bất ổn hiến pháp và chính trị kéo dài. Dù quân đội tuyên bố đảm trách an ninh, nhưng hiện chưa rõ ai sẽ đảm nhận vai trò thủ tướng tiếp theo. Các đảng phái vẫn đang thương lượng, nhưng sự mất niềm tin từ người dân khiến quá trình này trở nên khó khăn. Gen Z và cuộc cách mạng dân chủ mới. Các cuộc biểu tình do Gen Z dẫn dắt đã làm rung chuyển nền tảng chính trị của Nepal. Những cảnh tượng tại Kathmandu gợi nhớ đến các cuộc biểu tình tại Bangladesh năm ngoái, khi thanh niên buộc Thủ tướng Sheikh Hasina phải từ chức sau vài tuần bất ổn. Nepal giờ đây cũng đứng trước ngã rẽ lịch sử. Liệu phong trào này có mang lại thay đổi thực sự, hay sẽ phai nhạt như nhiều phong trào trước đây? Điều đó vẫn còn phải chờ thời gian trả lời. Hồi kết mở, một quốc gia đang viết lại vận mệnh. Nepal không còn là quốc gia im lặng. Tiếng nói của người dân, đặc biệt là giới trẻ, đã vang lên mạnh mẽ. Họ không chỉ phản đối mà đang kiến tạo. Họ không chỉ giận dữ mà đang hành động. Cuộc khủng hoảng này không phải là sự kết thúc, mà là khởi đầu của một chương mới. Một chương mà dân chủ không chỉ là hình thức, mà là thực chất. Một chương mà người dân không chỉ là người theo dõi, mà là người kiến tạo. Nepal đang viết lại vận mệnh của mình, Và thế hệ trẻ, Gen Z, chính là cây bút đang định hình từng dòng chữ.
Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng bình luận viên Phú Lâm qua loạt bài này. Nếu bạn thấy những phân tích này đáng suy ngẫm, hãy chia sẻ để nhiều người cùng nhìn rõ hơn bức tranh kinh tế mà chúng ta đang sống trong đó. Và nếu bạn vẫn đang ở đây, hãy để lại một bình luận. Tôi sẽ luôn đọc và trân trọng mọi lời bình mà bạn để lại. Hẹn gặp lại bạn trong những phân tích tiếp theo từ bình luận viên Phú Lâm.